Hoy somos bendecidos con la presentación de una de estas reveladoras conferencias titulada La mejor herramienta para proteger almas, parte 5 de 5, en Entre la maestra y los discípulos, dada en inglés, chino y aulacense, también conocido como vietnamita, el 27 de octubre del 2017 en Sihu, Taiwán, también conocida como Formosa. Những người mà không có tu hành đàng hoàng đó hả thì không có thể nghiệm là đúng rồi, ok? Tại vì mình không có đủ tiêu chuẩn, phải không? Thí dụ mình ăn ít quá thì không đủ no, phải không? Mình ăn uống đồ không tốt thì đau bụng, phải không? Mình đi ra ngoài nắng ngoài thì dĩ nhiên nó nhức đầu á, hiểu rồi. Cho nên mình đừng có hỏi những cái câu hỏi mà không nên hỏi, không đáng. Mình phải tự hỏi mình, tại cái chỗ này là cái chỗ nó rất là kêu bằng phản chiếu đó. Cái bà này bà nói khi nào mỗi lần cái động niệm của bà một chút thôi mà không tốt là bà thấy cái đẳng cấp của nó xuống liền. Thì mình cũng là như vậy đó. Và sư phụ nói thêm là ngoài ra thì đâu phải lúc nào mình ngồi là có ánh sáng liền đâu. Mình phải thanh lọc cái thân khẩu ý của mình trước, bên trong trước rồi ánh sáng mới lại được, cho mới thành cái công cụ mà sạch sẽ. Mới ánh sáng nó mới vô thanh lọc được, hiểu chưa? Chứ nhiều khi công cụ không sạch sẽ, ánh sáng vô mình không thấy. Ví dụ như cái ly mà nó không rửa sạch mà nó thông suốt á, mình để nước vô không thấy, không thấy nước là trong hay là không trong. Cái ly nó sạch á thì nước trong thấy liền, nước đục thấy liền. Ở đây là cái ly rất là sạch. Cái thế giới như này, cái đạo trường của mình, cái ly rất là sạch. Nước trong nước đục thấy liền, hiểu không? Cho nên quý vị ráng giữ cho cái ly của mình nó sạch sẽ, ok ha? Thì dĩ nhiên có. 听到了啊？我说这边是透明的地方 ，OK？ 你们来这边是自己看自己的，了解吗？你们看自己的，好的马上就上了，坏的也掉下来，跟他那样子。他是坦白讲的嘛 ，OK？ 我们难免会有时候身口意不干净 ，OK？ 不过要尽量嘛，看起来不对就改了，马上再专心 ，OK？ 这边是很透明的，就这个道场你不能在哪里躲起来的了，躲不了自己的，所以看到好就知道了，你看到自己念头马上就认得出来了，这边你没办法躲起来的。你躲到哪里去也没有用，自己会认得自己很清楚，所以这边是一个地方给你们自己可以反省的。除了没有光没有阴，那不可能没有的，就自己不专心啦，头脑乱想太多，所以跟你们那个有忧虑或是有什么太多想念，念头很多，别的地方很乱了。看在电视前面呢，那个什么节目很精彩啊，你也看不清楚啊。是吗？看不到，然后你的那个朋友坐在一样的沙发，嘿，刚才你看到那个吗？那做这个做没有，没看到他做什么？听懂吗？他有做什么？因为没有专心嘛。看电视啊，很精彩，也看不清楚啊。有时候心很烦闷啊，或是痛苦什么的，看什么节目也看不下去，吃东西也不知道口味，了解吗？所以要专心才能够欣赏到那个天上的口味，就不是给我们凡人那么简单的要就有这样子，是要专心 ，OK 才能够啊，I say must concentrate. Here is a transparent place. You cannot hide away from your own thought, good or bad. Therefore, you know immediately. It's a very, very good place for you to know yourself, to look inside. Okay? 师父好。是。我想讲我一个体验。刚才您说磁场的事情，因为前2天呢，我坐在大殿的前排，然后呢，就有一个姐姐，就是她穿着鞋就从我的那个前面就踩到我的那个打坐垫上了。我当时气氛就特别不好，就发出来了。结果那个正看的那个师父电视台呢，结果那电视台就模糊了。哎呦，当时我旁边还有个姐姐说，哎呦，这电视台怎么模糊？半天就模糊了。结果她突然看到旁边的那个电视台就是清清楚楚的，就这个电视台就
开始模糊。了解哎呦，我开始我就反省我自己了。哎呦，是不是我发出气氛不好了？我赶快就忏悔。哎，一会儿就好了，哎，清楚了，清楚了。这电视又好了啊，电视就马上就清楚了。我就觉得这个人的发出气氛，这我们修行人真的这个力量太大了。是太大了，因为这边更大啊！真的，我在森林大殿还有一个体验，我在那个讲经台的旁边坐，然后有一天我就打着坐，突然就醒了。醒了以后，我就看森林大殿的中间这一块儿，然后就看着每个打坐的咱们那个同学呢，都是跟一尊佛一样，然后就是哎呀特别庄严的，然后在那打坐，然后他的下半身全部是被那个白色，就跟下雾一样。就全下半身是跟那个全是白，在雾里打坐，然后上面就是清凉的、清清的，这个天空是明亮的。然后我就到处看，哎，我看别的地方是不是下雾了？结果别的地方都没有，只有森林大殿这一块是都在雾中打坐。哎呀，我说太庄严了，我回去还跟我们那个回去同学去分享。哎呦，我说真是我睁着眼看了快10分钟。OK。啊，哎呦，太庄严！我说，所以说现在森林大殿真的是不能躺着睡觉，因为它真是不是一般的地方。他们睡有怎么办呢？把他抬走哈。你无法得把他们叫起来，因为真的不然抬出去，抬到比较没有那个。OK， 好，我翻译，her different experience. She said because I just mentioned the transparent stuff. She says she had similar experience. She was sitting meditate here in the middle of somewhere here in the meditation hall, and then there's one person, another initiate, walk by, and then her shoes, the dirty shoes, walk on her, 站在你的地毯上是地毯是吗 ？Okay, walk on her holy mattress, yeah, and she was angry. Just now is a Buddha, and then suddenly get angry, and then she saw the TV suddenly become blurred, and she thought, how come? And she looked again, it's still blurred, and she thought, and she and another initiate said, how come suddenly the TV become blurred? The TV screen that she was watching so blurred like that, and she looked on the next door TV is not blurred, and then she thought, oh, it must be me. I was just angry, bad influence, bad energy. So she became repentant. And then meditate again and tried hard to concentrate on the holy names and then repent. And then she opened again, oh, the TV okay now, immediately. So she say, here is very powerful. She say our energy, our thought power is very forceful. So we have to control that. That's what she thinks. And then one time she see in the middle of the meditation, or only in the middle section, one time she saw that everybody sitting in the middle section only, not on both sides, huh? Everybody was sitting in halfway from here, from your navel down. It's all covered like they're sitting in the cloud. It's like cloud color. And then from here up, it's all bright. So she was thinking, she said that everybody who sit in the middle here should not lay down sleep. I said, but if they sleep, what shall we do? She said, we have to tell the Dharma guard to wake them up. I said, just take them and bring them to the other side. Carry them out to the side without this, different energy. She said, they look all like Buddha. When they sit only in the middle, look all like Buddha, very, very dignified. Very awesome, that's what she was thinking. So she said, everybody sit here, whoever sit in the middle here, at least don't sleep, don't lay down. I said, just carry them out, put on the other side, both sides. OK, 还有吗？这样好一点，体验比较舒服，大家比较修行好一点。Yeah， 师父好。那天我也有一个体验，那天我看到咱们那个道场整个是一片雪白银色的，每一个人都穿着那种白色师傅那个围巾似的白色的衣服，没有一点瑕疵。好都坐在那个银白色的雪地上。是 ，OK。谢谢师父。She said one time she saw the whole ashram is so white like snow.
Yeah, and everybody in here, you know, suddenly just wear kind of all white. It's like my scarf here. She said that there's no defects on it, nothing, no blemish, flawless white on it. That's what she saw. Thưa sư phụ, con thọ pháp năm 93 đến năm 2004. Có một bữa con quen á, thì khoảng 5 phút thì con thấy ngay mắt trí tuệ mình đi vô á, trên đỉnh đầu đi xuống ngay cái điểm giao nhau á, thì nó có một cái cục tròn. Cái cục đó nó xoáy với tốc độ rất là mạnh và nó đang di chuyển đi ra phía trước. Nhưng mà khoảng 1/3 đoạn đường đi thôi thì nhà con có việc, có người phải giọng cửa phòng thiền, cho nên con ráng ngồi để cho nó đi ra luôn, nhưng mà không được, con phải mở cửa đi ra. Giải quyết xong công việc, con quay trở vô, con ngồi. Từ đó cho đến giờ con không thấy nó rục rịch gì nữa hết. Đến năm 2009 á, thì sư phụ có dây lên mắt trí huệ con mà nó cũng con không thấy nó chuyển động nữa. Rồi đến năm 2005 á, lúc con tự ở nhà con tự bế quan á, thì con thấy cơ thể con nó mất cảm giác. Nó chỉ còn cái cục đó thôi. Sau đó cái cục đó nó niệm bài chú chuẩn đề, mà con niệm 5 câu không được. Rồi con sợ quá, con mở mắt ra, con đứng dậy. Xong con ngồi xuống thì nó lại tiếp tục niệm cái bài chú chuẩn đề. Đến năm 2006 có cái bài thuyết pháp ở Thái Lan á, sư phụ có nói là cái đó là ở đẳng cấp 3. Nhưng mà sau đó, từ đó trở đi con không thấy cảm giác gì cho đến ngày hôm nay. Mà khi mà con tập trung á, tại lúc trước con hay làm bệnh viện, con hay trực gác thường xuyên những cái pha cấp cứu nặng á, thì con thấy những cái điểm tập trung mình có lúc nó tuột xuống, nó tuột rất nhanh. Nhưng mà khi mình muốn khôi phục nó lại rất là chậm. Dạ, đó là vấn đề thứ nhất. Không biết là do con ăn uống hay do con tu hành không có đàng hoàng. Không phải đâu. Hồi đó cô niệm mấy cái chú kia quen rồi đó. Mấy vị thần kia họ không cho cô lên. Họ nghĩ là cô thuộc về cái thế giới đó. Cản cô lại. Thì bây giờ phải nói quý vị đó là tôi bây giờ theo sư phụ Thanh Hải rồi. Cảm ơn quý vị hồi đó giờ bảo vệ cho tôi. Nhưng bây giờ tôi muốn theo sư phụ tôi lên cao hơn một chút. Nói với họ vậy là xong. Ok? Quý vị không có được cản tôi. Hiểu chưa? Dạ thưa sư phụ, hồi xưa con hay niệm chú Đại Bi, con không có niệm chú chuẩn đề. Biết rồi, nó cũng giống nhau. Dạ, thưa sư phụ, con muốn trình bày với sư phụ là má con mất á, thì sư phụ đến rước má con về thiên đàng lên tới đẳng cấp 5. Trong đó sư phụ đã ân điển cho đứa cháu 12 tuổi, nó quan sát từ đầu đuôi. Sau khi má con mất khoảng 1 năm thì cả nhà con đều liên hệ thiên đàng với má con. Với lại đứa cháu nó hay kể về những cảnh giới ở thế giới thứ 5 cho cả nhà nghe. Và nó nói những cái lúc nó trùng khớp với những lời giảng pháp của sư phụ. Nhưng mà khoảng 1 năm, tại má con chết hay 2 năm rồi, khoảng 1 năm trở lại đây á, thì nó nói những cái điều nó cũng hơi xa vời và nó cũng giống như là sư phụ thuyết pháp một phần. Nhưng mà con muốn hỏi sư phụ là nó nói đúng hay có khi nào nó sáng tác thêm không ạ? Nó mấy tuổi? Dạ 12 tuổi nó mới thọ pháp ở đây. Ok. Không có thêm gì đâu, thì nhiều khi được sư phụ gia trì nó thấy vậy mà. Ok. Nhưng biểu nó đừng có nói nhiều nữa, hiểu chưa? Dạ. Nói nhiều nữa mai mốt có chuyện á. Thiên tri không có bộc lộ ra. Ok. Dạ. Rồi hết chưa? Xong rồi. Dạ xong rồi sư phụ. Cảm ơn. Vào đây. Some people they pray to God, you know, they want this and that and others, and God helps them, you know, to keep their tranquility, to keep their alertness. But they have to use their instrument, their body, to do what they want to do. Because the God cannot do it for you. Understand? The God cannot go eat for you. God cannot walk for you. The God cannot marry for you, for example, like that. Yeah? The God cannot go shopping for you. They don't have the instrument. We have. We have the bodies, you see? We have eyes to see, we have nose to smell, we have ears to listen, we have, you know, feet to walk, we have hands to do things. You sit there, pray to the God, and do nothing. How can that happen? You understand? They may help you to give you a little more energy so you can do your job well. But you must do it. Yeah? There was a joke before. Nobody take my jokes seriously. It is a serious joke. Like, I told you many jokes. For example, there's one joke. One person praying all his life to win the lotto, remember, to God. And then he never wins anything. Never ever win anything. One day he was so mad. God, you really
there or not? Because I keep praying to you to win a lotto. You never let me win any lotto. God said, but you never buy any ticket. Yeah, understand that? How can you win lotto when you don't buy anything? 有一个人呢，他一直求上帝的。我说我讲过那个一个好玩的故事啊，不过大家都没有听得清楚啊。有一个人他整个辈子都祷告，跟上帝祷告说他要中大家乐 ，OK， 整个辈子一次祷告那个而已，结果他整个辈子都没有中大家乐，没有一次也没有。所以他有一天很生气，他说：“上帝，你真的不存在是吗？因为我整个辈子就有要求你要中一次大家乐而已，即使你不给很大给小也好，给我高兴，知道你存在，你都不给，为什么？”他说：“你从来没有买一个票啊，要买一个大家乐的票，而且不买怎么中嘛？了解吗？我们祷告上帝，比方说，明天我要去，比方说明天我要见某某人重要人物，请你帮忙我做的顺利，懂不懂？不过你也要去见那个人啊，上帝或是神仙，他们就帮你有一点勇气啊。”我是帮忙你个气氛好，给你谈得来啊，是 OK。不过你自己本人要去啊，他没有身体啊，懂不懂？我们人是有身体嘛，有脚可以走路，有眼睛可以看，耳朵可以听，听懂吗？这自己用自己工具啊，不然你这个身体干什么？坐在那边等那个天使来抬你出去啊？哎呦，哪有这样那无理嘛，都没有逻辑。mấy người Việt Nam hiểu rồi hả? Ủa anh ta mình sư tổng là mà, ta cho sao rồi. Sao thì ý sự hiểu rồi phải không? Cười tức là hiểu rồi phải không? Cười nữa tôi không biết nói gì rồi. Ý sư phụ nói là mình cầu nguyện Thượng Đế hoặc là cầu nguyện ai á, thì họ chỉ giúp cho mình cái lực lượng bên trong thôi. Ví dụ bữa nay mình muốn gặp một người nào đó, gặp người rất là quan trọng cho công việc của mình, hoặc là cái gì đó mình cho cầu nguyện nói thiên thần ủng hộ cho tôi, ngày mai tôi đi họp mặt cho nó thuận lợi đó, thì ok, thì ông giúp mình. Nhưng mà ông có đi tới đó cho mình được đâu, mình có thân thể mình phải đi chứ, phải không? Tới đó người ta mới giúp được, tức là giúp cho cái bầu không khí có thể là nó dễ thở, nói chuyện nó hợp lý hơn, hợp nhau hơn, rồi công việc nó thuận lợi, phải không? Chứ thiên thần đâu có đi tới đó hợp cho mình được, hiểu chưa? Hiểu không? Có nói chuyện cho mình được đâu. Mình có miệng mà, có chân mà, có thân thể, hiểu chưa? Cầu cái gì cầu cho nó vừa phải thôi, hiểu chưa? Người ta đâu có làm cho mình được, hiểu không? Đâu có ăn giùm cho mình được, đâu có nói giùm cho mình được, đâu có tới đó cho mình được, phải không? Đâu có cưới hỏi bà vợ nào, ông chồng nào cho mình được, mình tự mình phải làm, phải không? Tức là thì có thể kiếm giùm ông chồng tốt, hay là bà vợ đẹp, ngoan hiền, chứ mà đâu thiên thần đâu cưới giùm cho vợ cho mình được, phải không? Rồi tới thành vợ của ổng là vợ của mình, phải không? Có muốn như vậy không? Thích cái cô cái đẹp quá rồi cái cầu nguyện thiên thần làm sao cho cái cô đó được cưới đi, cưới ổng hả? Cưới cái ông thần đó hả? Chuyện gì mà cũng nghe được, không? Cái gì cũng hỏi, cái gì cũng biểu sư phụ làm. Một mình sư phụ làm đâu có hết đâu, hiểu chưa? Hồi đó sư phụ kể cái chuyện buồn cười mà cái ông kia ông muốn trúng độc đắc á, ông muốn trúng cái gì số kiến thiết quốc gia gì đó mà xổ số ông cả cuộc đời ông cầu nguyện Thượng Đế cho ông trúng số thôi, cả cuộc đời không bao giờ trúng hết. Bữa kia ông gần chết rồi, giận quá. Ông này đâu phải Thượng Đế, ông đâu có phải Thượng Đế đâu, tôi cầu nguyện ông cả đời cho tôi trúng số một lần thôi, ông không cho tôi trúng nhiều, trúng ít cũng được, an ủi tôi. Không nghe hả? Điếc tai hả? Sao không cho tôi trúng số một lần thôi? Cái Thượng Đế nói mày có mua giấy bao giờ đâu. Không mua giấy sổ số làm sao trúng. Như vậy mà rồi cái gì cũng than phiền Thượng Đế bất công gì đó, thiên đàng không có tai, không có mắt, không có mũi, thì không có, quý vị mới không có đó. Có đầu óc không chịu dùng, hiểu chưa? Mình chỉ cầu nguyện để cho họ ủng hộ một chút cho mình thuận lợi thôi, chứ đâu phải cầu cái gì cũng bắt người ta làm đâu, hiểu chưa? Người ta đã làm hết sức rồi, mình ở đây có thân thể để làm gì?
hả? Muốn đi làm việc cho thuận lợi, bộ biểu người ta phải thảy mình tới chỗ đó hay sao, phải không? Có xe mà, phải không? Có tiền mua vé, hoặc là đi bộ, xe đạp cũng được, hiểu chưa? Cái gì cũng biểu thiên đàng làm hết, rồi mình ở đây làm cái gì ha? Ok, hiểu rồi nha. Thôi bác Hải đi ạ.再见，拜拜，chào.